cái quả bom này thì do Mỹ chế tạo, sử dụng ném xuống ngã ba Đồng Lộc trong chiến tranh phá hoại lần thứ nhất giai đoạn 1964 đến 1968. Do tiểu đoàn 30 công binh quân khu 4 đã xử lý năm 1968 và tiếp tục sử dụng bom phục vụ nghiên cứu trong giai đoạn 1968 đến năm 1975. Đây là bom, đây là bom bi này. Bom bi này nó hình tròn như này. Coi cà phê mà mẹ nhá mà làm. Đúng rồi đi. Rồi qua được ăn.